Good morning, everyone. We will now begin the official program for today's ceremony. Xin kính chào quý quan khách, chúng tôi sẽ bắt đầu chương trình bây giờ. We would like to respectfully acknowledge and recognize the Wurundjeri Woi-wurrung peoples as the traditional custodians of the land, now known as Yarra, and pay respects to their elders past, present and emerging, and extend that respect to Indigenous Australians present. Trước hết, chúng tôi xin tri ân bộ lạc thổ dân Wurundjeri Woi-wurrung, những người đầu tiên của đất này hiện được gọi là Yarra. Chúng tôi cũng xin tri ân những Phật trưởng tộc đã mất hay hiện diện. Please be upstanding for the Australian and Republic of Vietnamese national anthem, followed by a minute of silence. Xin kính mời quý vị chuẩn bị để làm lễ chào quốc kỳ Úc, Việt và phút mặc niệm. Australians, all let us rejoice, for we are one and free, with golden soil and wealth of toil. Our home is girt by the sea, our land and mountain nature's gifts of beauty rich and rare. In history's page, let every stage of man's Australia fair. In joyful strains that let us sing of man's Australia A minute of silence to commemorate our ancestors, heroes, heroines who sacrificed their lives for our countries. A minute of silence to commemorate all of the Republic of Vietnamese, Australian and Alliance soldiers who sacrificed their lives for the freedom of the people of South Vietnam. A minute of silence to commemorate the hundreds of thousands of innocent lives who died in search for freedom when escaping the brutal communist regime. A minute of silence to commemorate human rights activists who fought for freedom and died for by the Vietnamese communists. Phút mặc niệm để tưởng nhớ đến công đức của các bậc tiền nhân, các anh hùng nữ Việt đã dày công dựng nước và giữ nước.
Phút mặc niệm để tưởng nhớ các chiến sĩ của quân lực Việt Nam Cộng Hòa và đồng minh đã hy sinh để bảo vệ cho sự tự do của miền Nam Việt Nam. Phút mặc niệm để tưởng nhớ hàng trăm ngàn đồng bào ruột thịt kém may mắn đã tử vong trên rừng sâu, trong lòng biển cả, hay tại các trại tị nạn trên con đường vượt thoát chế độ cộng sản phi nhân. Phút mặc niệm để tưởng nhớ các nhà tranh đấu dân chủ đã hy sinh trong các trại tù của Cộng sản Việt Nam. A minute of silence commences. Phút mặc niệm bắt đầu. A minute of silence has ended. Please be seated. Phút mặc niệm chấm dứt, xin quý vị an toàn. Quán phục kỳ rồi chỉ tới hình lý. Trái phải. Quay. Nữa. Good morning, ladies and gentlemen, distinguished guests, and dignitaries alike. My name is Vinh Nguyen. I'm the Internal Affairs Vice President of VCA Vic. And besides me is Nathan Nguyen, who is the External Affairs Vice President. We, on behalf of VCA Vic, would like to welcome you for all attending this special occasion. Nathan and I will be your MCs today. I will be speaking in English and Nathan in Vietnamese. Thay mặt cho ban chấp hành, chúng tôi xin kính chào quý quan khách cùng toàn thể đồng bào. Tôi tên là Nathan Nguyễn, Phó Chủ tịch Ngoại vụ. Bên cạnh tôi là Vi Nguyễn, Phó Chủ tịch Nội vụ của Cộng đồng người Việt tự do tiểu bang Victoria. Hai chúng tôi sẽ là người hướng dẫn chương trình buổi lễ thần kỳ hôm nay. Tôi sẽ nói bằng tiếng Việt và Vi sẽ nói bằng tiếng Anh. We would first like to welcome our distinguished guests that present today. If we mispronounce your name or are missing anyone, please, we apologize for this error. Or if someone's come late, please put your hand up and tell us. Trước tiên, chúng tôi xin chào mừng quý khách đã đến tham dự buổi lễ hôm nay. Nếu chúng tôi phát âm sai tên hoặc thiếu quên ai trong danh sách của chúng tôi xin quý vị bỏ qua. Ông Đặng Văn Đạt, President of the Vietnamese Veterans Association, Victoria and members. Councillor Herschel Land, City of Yarra Council, Melbourne, Councillor Melbourne Ward. Councillor Michael Glenatsis, City of Yarra Councillor, Langridge Ward. Mr. Evan Mulholland, Legislative Council, North Metro. Miss Vivian Nguyen, Chairperson for the Victoria Multicultural Commission. I apologise, I've just noticed Gabriel DeVitri just came in. So, Miss Gabriel DeVitri, Legislative Assembly Member for Richmond. Ông Nguyễn Quang Duy, Chủ tịch Cộng đồng người Việt tự do tại Victoria. Ông Huỳnh Văn Tân, Trưởng toán Quốc quân ký. Bà Huỳnh Bích Cẩm, Hội Phụ nữ Việt Úc. Bà Trần Thi Thanh Khâm. Ông Nguyễn Hư An, Việt Cộng quân. Ông Nguyễn Văn Dũng, Chủ tịch Hội Không quân Victoria. Ông Dan Dương, Hội Thương Nha. Ông Nguyễn Tấn Hải, Cộng đồng người Việt tự do. Councillor Trương Lợi, Councillor of Greater Dandenong.
Ông Phạm Ngọc Tiền, gia trưởng gia đình Hải quân hàng hải Việt Nam Cộng Hòa, và ông Lý Công Thành, hội đồng cố vấn và giám sát. There are a few apologies. Some are away, some have other commitments, and some are sick or injured. So some of these people have sent their regards and to have a nice event as well. So Mayor Councillor Claudia Nguyen, Deputy Mayor Edward Crossland, Councillor Anab Mahmood, Councillor Stephen Jolly, Councillor Amanda Stone, Councillor Bridget O'Brien, Councillor Sophie Wade, Miss Shin Watt, Dr. Samantha Ratnam, Honourable Evan Dogan, Honourable Adam Somyurak, and Mr. Bob Elmworthy. So every year, the Vietnamese community organizes a flag-raising ceremony at a city council that recognizes the Vietnamese heritage flag known as Cờ Vàng, to mark the journey of Vietnamese refugees of their settlement in Australia and remind us of the challenges and difficulties for freedom that we have overcome. Hàng năm, Cộng đoàn người Việt tự do Victoria tổ chức lễ tranh kỳ tại các hội đồng thành phố nơi có nhiều người Việt sinh sống để đánh dấu cuộc hành trình người Việt tị nạn định cư trên nước Úc, nhắc nhở chúng ta những thách thức và khó khăn cho tự do mà chúng ta đã vượt qua. This year, the flag raising ceremony, we would wish to also commemorate the Vietnam Veterans Day, which is commemorated on the 18th of August every year. Thưa quý vị, năm nay lễ tranh kỳ cũng sẽ kỷ niệm Ngày Cựu Chiến binh Việt Nam. Vietnam Veterans Day, formerly known as Long Tan Day, commemorates those who fought in the Battle of Long Tan in 1966. Over time, all Vietnam veterans adopted this day as one to commemorate those who have served and died in Vietnam. In 1987, Prime Minister Bob Hawke officially announced that Long Tan Day be known as Vietnam Veterans Day. Ngày Cựu Chiến binh Việt Nam trước đây được gọi là Ngày Long Tân, để tưởng nhớ những người đã chiến đấu trong trận chiến Long Tân năm 1966. Theo thời gian, tất cả các cựu chiến binh Việt Nam lấy ngày này là ngày tưởng niệm những người đã phục vụ và hy sinh tại Việt Nam. Ngày năm 1987, Thủ tướng Bob Hawke chính thức tuyên bố ngày Long Tân được gọi là Ngày Cựu Chiến binh Việt Nam. To begin our speeches, we would like to first invite Mr. Dang Văn Đạt, President of the Vietnamese Veterans Association of Victoria. Sau đây là phần phát biểu của Chủ tịch Hội Cựu quân nhân, ông Đặng Văn Đạt. Mr. Nguyễn Quang Duy, President of Vietnamese Community in Victoria, the Councillor of City of Yarra Council, Mr. Vivian Nguyen, Commissioner of Multicultural in Victoria, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is an honor for us to be here to see the yellow flag Republic of Vietnam to be raised on this land for freedom. The flag has been without a lie praised men and women in time of the war against communists to fight for freedom and democracy in South Vietnam. This very solemn minute reminds us about the brave soldiers of the Australian Army and Vietnamese Armed Forces who had been fighting side by side in time of the war.
Many even have lost their lives. Among them, we are 521 Australian soldiers who have ratified for the honorable purpose. Also, we gathered in here in memory of 100,000 of the Vietnamese cabin, the communist regime with the dream of seeing this flag in the freedom country. Unfortunately, that dream never come true. The yellow flag has been recognized as a symbol for freedom, democracy. This recognized is the perfect reference to have many future Vietnamese speaking background generation to understand why, when, and how the first Vietnamese political refugee arrived in Australia. On behalf of Vietnamese Veteran Association in Victoria, we thank the Yarra City Council, the Vietnamese community in Victoria for organizing cultural, historical, and meaningful ceremony. Thank you very much. And now I have some Vietnamese word for my country, my people. Kính thưa ông Nguyễn Quang Phi, Chủ tịch Cộng đồng Người Việt Tự do Victoria, quý quan khách, quý chiến hữu và quý đồng hương. Thật là một vinh dự khi lá cờ vàng ba sọc đỏ của Việt Nam Cộng Hòa hôm nay được tung bay trên bầu trời tự do của nước Úc. Đây là một biểu tượng mang tính lịch sử khi hai quân đội của chúng ta trong quá khứ đã cùng sát cánh bên nhau trong cuộc chiến đấu chống kẻ thù chung cộng sản cho mục đích giành lại tự do cho miền Nam thân yêu của chúng ta. Giây phút trang trọng này khiến chúng ta nhớ đến sự hy sinh cao cả của các chiến sĩ hai quốc gia đã bỏ mình trong cuộc chiến đấu vì tự do đó. Chúng ta mãi mãi nhớ ơn và tôn vinh họ. Ngọn cờ vàng tung bay trên đất nước tự do hôm nay cũng là một nhắc nhở cho tất cả chúng ta về cuộc đấu tranh không ngừng cho tự do để đem lại hòa bình cho một Việt Nam vẫn còn đang bị thống trị bởi chủ nghĩa cộng sản vô thần. Sau ngày 30 tháng 4 1975, lá cờ thiên của Tổ quốc không còn được tung bay trên bầu trời Việt Nam thân yêu vì sự cưỡng chiếm miền Nam của Cộng sản Bắc Việt. Trái lại, lá cờ tự do của dân tộc đã được mang theo trong tâm khảm của hàng triệu người Việt tự do tị nạn Cộng sản. Để rồi hôm nay, chúng ta được vinh dự hiện diện nơi đây để làm lễ thượng kỳ long trọng này. Kính thưa quý vị, đại diện cho Hội Cựu nhân quân lực Việt Nam Cộng hòa tiểu bang Victoria, tôi xin chân thành cảm ơn Hội đồng thành phố Yarra, Cộng đồng người Việt tự do Victoria đã tổ chức buổi lễ thượng kỳ vô cùng long trọng hôm nay. Thành thật cảm ơn và xin kính chào quý vị. Thank you, chú Đặng Văn Đạt. We would now like to welcome Councillor of Yarra, Melba Ward, Councillor Herschel Vance to share a few words. Sau đây là phần phát biểu của Councillor of Yarra, Melba Ward, Councillor Herschel Vance. And before that, I would just like to mention Dr. Tin Kiêu Dung. We forgot to mention and welcome you, and all the media outlets here today, such as live streaming right now. I think there's TV Tung Sang somewhere. I'm not 100% sure where. And anyone else we have not mentioned, please come to us and we will try to remember to mention you. Thank you. And I also, on behalf of Yarra City, acknowledge the Wurundjeri people as the traditional owners and true sovereigns on the land that we now know as Yarra. And we also acknowledge the significant contributions made by other Aboriginal and Torres Strait Islander people to life in Yarra. And we pay our respects to elders from all nations here today and to elders past, present and future. Before I
speak, I'd like to say a few words. I'd like to thank you for this opportunity to speak today, and I reflect on the history of this day, and in particular the determined campaign by the community to turn the minds of the then council to understand and recognise the flying of the Kovang in the city of Yarra at its centre of its city, to celebrate and commemorate Veterans Day and to respect the inclusion of the Vietnamese community in Yarra. I'd like to extend my apologies on behalf of Mayor Claudia Nguyen, and Deputy Mayor Edward Crossland, who could not be here today. And I know Claudia would be most disappointed because she represents a generation of emerging young leaders from the Vietnamese community who have and are succeeding across all levels of government and community life in Australia. And I believe the Vietnamese community ought to be very proud of the great work Claudia is achieving, both in terms of social justice, inclusion, and empowering the younger generation, and especially those of disadvantage. I'd like to also acknowledge, thank you, Gabrielle De Vetri, MP, the Honourable, State Member for Richmond, Honourable Evan Mulholland, Legislative Council of North Metro, Mr Dan Nguyen, President of Vietnamese Community in Australia, Victorian Chapter, Dat Van Dang, President of Vietnamese Veterans Association in Victoria, Ms Vivian Nguyen, Chairperson of Victorian Multicultural Commission, and the amazing work that you keep doing, and well done. Fellow councillors in attendance, Councillor Michael Glenatzis, and thank everybody for coming here today. We're here to honour the Vietnamese heritage flag and commemorate Vietnam Veterans Day, previously known as Long Tan Day, which took place past Friday on the 18th of August. I'm proud to represent the Yarra Council. I'm proud of our commitment to the celebration of diversity, inclusion and cultural heritage. In Yarra, almost 1/5 of our residents hail from non-speaking backgrounds, with a notable 3.3% speaking Vietnamese at home. And this tells the tale of invaluable contribution to the Vietnamese Australian community and what this community makes to our vibrant city. The Yarra Council's acknowledgement of the Kovang, the Vietnamese heritage flag, wasn't just a ceremonial act. It was a tribute to the identity, heritage and resilience of the Vietnamese Australians. It was a pledge to celebrate the diverse stories, the experiences, the sacrifices that you've brought to our community. We remain committed to ensure that every member of our community feels included, valued and supported. Today we also commemorate the brave Australians who served in the Battle of Long Tan, and who also extend our respect and remembrance to all those affected by the Vietnam War. The scars of the conflict were not carried by soldiers alone, and we recognise the immense sacrifices made by Vietnamese soldiers on both sides, as well as the profound impact of war has had on countless Vietnamese civilians. Many faced unimaginable challenges, disruptions and losses, and it is essential that their stories and their experiences are acknowledged and remembered. The Vietnamese community here in Yarra, which includes many who sought refuge in Australia fleeing the aftermath of war, enriches our city with its resilience, strength and vibrant culture. We stand together in remembering a shared history that shaped the lives of so many, and in hope of a peaceful and united future. Thank you for allowing us to stand with you in the significant commemoration, and here's to many more years of shared history, unity and progress. Thank you. Thank you, Councillor Lands. I have away from there. I have apologies from Miss Beha. She's currently away at a different event in Dandenong, so it's too far for her to come back here. Next up, I would like to welcome Miss Gabrielle De Vetri, Legislative Assembly member of Richmond and who was once mayor of Yarra. Để tiếp tục phát biểu, chúng tôi xin kính mời Gabrielle De Vetri. Thank you so much, and thank you for inviting me to be part of this very special event. Every time I attend one of the many events throughout the year that are put on by the Vietnamese community and the North Richmond community,
I learn more and more about your history and your heritage. And before I start, I'd like to add my acknowledgement to the Wurundjeri Woiwurrung people, who are the traditional owners and the true sovereignty of this land, and to acknowledge that sovereignty was never ceded, and this always was and always will be Aboriginal land. And I'd also like to acknowledge all the dignitaries and important people who have attended here today, who have been mentioned, so I won't go through the list of names again, but pay my respect to you, and my pleasure to see you here today. So I learn something new every time I join an event like this, and today I'm so proud to be standing beside you to celebrate this flag raising and to remind ourselves again about the proud diversity that we have in this community. I'm so happy to be part of a community and to represent a community that has always welcomed migrants and refugees from all over the world over many, many decades. And we've not only welcomed diverse cultures from across the world, but we have embraced and continue to embrace the symbols and the rituals and the celebration and the language of those cultures to ensure that we actually uphold that diversity, and we keep nurturing and feeding that diversity so that we don't become one homogenous group, but we actually stand up for the identities that are important to us. So it's so wonderful to be invited in to be part of this important celebration for you. And I'm proud to recognise this flag and acknowledge the community campaign that Herschel pointed towards to actually have this flag recognised in the city of Yarra. And I'd like to nod to our previous councillors who stood up and acknowledged how important it was to recognise this flag as a symbol of your identity and of what's important to you. I pay my respects to the Vietnam veterans who have fought and served and died and lived with the consequences of war in your country, and pay my deepest respect to you. And finally, I'd like to invite you to get in touch with me. I'm your local representative in the State Parliament of Victoria. My office is on Gertrude Street, and the area that I represent covers Clifton Hill, Abbotsford, Collingwood, Fitzroy, Richmond, Cremorne and Burnley. And I am here to represent you. So if there is something that is important to you, to your culture, to your identity, to your everyday life, please do get in touch with me. My office can help you, but I can also be your voice in Parliament. So please do get in touch with me, come and speak with me afterwards. It would be my pleasure to represent you in Parliament. Thank you very much again for this wonderful event. Thank you, Miss Gabriel. Okay, for today's entertainment, we have two performances. Our first performance is done by a group. Where is it? It is the VACA's Vietnamese group and Freedom Day Club singing La Cờ Thiên, which is translated literally, I think, to Sacred Flag. And then the second performance is going to be done by our MC's mum, Miss Bảo Cham, and she will be, she's part of both groups, and she will be singing Có những người anh. So I think the literal translation is there are men, but I could be wrong. Và sau đây chúng tôi xin mời Ban Phụ nữ Cộng đồng Người Việt Tự do và Hội Freedom Day Club của ông bà Vinh Quy cùng với các ông bà cô chú bác hát hai bài Lá Cờ Thiên. Và sau đó cô Bảo Trâm và mẹ của con sẽ hát bài Có những người anh.
xưa mẹ đóng đầy ngọn cờ vàng phất phới bay. Ta dân Việt không sợ đấu tranh, gương anh hùng nuôi chí lớn, luôn bảo vệ quê hương cho cờ dân tộc. Màu vàng xa Việt Nam, màu vàng của tự do. Ta người Việt lưu vong, ta người Việt tị nạn, ta dân Việt muôn đời. Tổ quốc ơi, quê hương ơi, cờ vàng ơi, mẹ Việt Nam ơi. Lá cờ vàng hồn Việt bay tung bay, hồn lính thiên hồn bất khuất, hồn ông cha hồn một sơn hà. Ta theo gương và theo cờ, vì nước và vì dân, cho muôn đời dòng đông điện. Dòng sông mẹ dâng tràn, muôn triệu người cùng đứng lên. Máu anh hùng vẫn đổ trên quê hương, vì cờ chiến mà anh chiến đấu, vì tự do mà anh không sợ. Bao gian nan đầy gian khổ, nước mắt và mồ hôi, cho cây rừng mãi đứng thẳng. Dòng xưa mẹ đóng đầy ngọn cờ vàng phất phới bay. Ta dân Việt không sợ đấu tranh, gương anh hùng nuôi chí lớn, luôn bảo vệ quê hương cho cờ dân tộc. Màu vàng da Việt Nam, màu vàng của tự do. Ta người Việt lưu vong, ta người Việt tị nạn, ta dân Việt muôn đời. Tổ quốc ơi, quê hương ơi, cờ vàng ơi, mẹ Việt Nam ơi. Lá cờ vàng hồn Việt bay tung bay, hồn lính thiên hồn bất khuất, hồn ông cha hồn một sơn hà. Ta theo gương và theo cờ, vì nước và vì dân, cho muôn đời dòng sông Việt. Dòng sông mẹ dâng tràn, muôn triệu người cùng đứng lên. Ta dân Việt không sợ đấu tranh, gương anh hùng nuôi chí lớn, luôn bảo vệ quê hương cho cờ dân tộc. Màu vàng da Việt Nam, màu vàng của tự do. Ta người Việt lưu vong, ta người Việt tị nạn, ta dân Việt muôn đời. Tổ quốc ơi, quê hương ơi, cờ vàng ơi, mẹ Việt Nam ơi. Tổ quốc ơi, quê hương ơi, cờ vàng ơi, mẹ Việt Nam ơi. Tổ quốc ơi, quê hương ơi, cờ vàng ơi, mẹ Việt Nam ơi. Và để tiếp nối chương trình hôm nay, Bảo Trân xin hát bài Có Những Người Anh, tác giả là Võ Điên Hảo. Sorry, some technical difficulties on this end.
đời, đôi môi thắm duyên, quê hương trong khói lửa mùa chinh chiến, quên tình yêu riêng, sông pha chiến tuyến. Please give another round of applause to the two great performances. To continue on our speeches, I would like to welcome up, where am I now? Mr. Evan Mulholland, who is part of the Legislative Council North Metro, Shadow Cabinet Secretary and Opposition Whip. Sau đây là phần phát biểu của Evan Mulholland. Well, thank you so much, everyone, for having me. Can I firstly acknowledge the traditional elders on the land on which we meet and pay my respects to their elders past, present and emerging. Can I thank the Vietnamese community, President of the Vietnamese Community Australia, Dan Nguyen. Can I thank its executive, all the dignitaries that are here today that have been mentioned, Yarra City Councillors, particularly my colleague Gabrielle Di, the member for Richmond, and Viv Nguyen, the chair of the Victorian Multicultural Commission. Can I thank everyone for having me as we honour Vietnam veterans 50 years on. Today, August 18th, our Vietnam veterans commemorated 50 years since the last Australian troops were withdrawn for what was the longest conflict in our military history. And I know, as in the Vietnamese community, as done in Australia, the value of freedom runs deep in your community. It runs deep in the Australian way of life, which the Vietnamese community are proudly a part of. And I'm certainly, as Gabrielle mentioned, embracing of diversity, embracing of our multicultural communities, and I'm very proud to be part of a party that had Malcolm Fraser as its Prime Minister, who so warmly welcomed the Vietnamese community with open arms here to Australia. I think the Vietnamese community in Australia punches above its weight in terms of its community involvement, its community spirit, its participation in all sorts of things throughout Australia, and particularly in this community in Victoria as well. And I'm proud to call my friend Trung Lu, a colleague, the first Vietnamese refugee Liberal MP in the Parliament. And I know through his maiden speech and through what he's told me what a perilous journey by boat he came to Australia, but I know that's like so many others in the Vietnamese community. So again, I thank you so much for having me speak here today, and I want to thank the Vietnamese community for all the work that it does in the community.
community, and I think it makes our state a better place. Thank you. Thank you, Mr. Evan. Next up, we have our second last speaker. I would like to welcome up Miss Vivian Nguyen, who has recently been reappointed as chairperson of the Victorian Multicultural Commission and also our previous president of VCA Vic. Sau đây là phần phát biểu của Chủ tịch Victorian Multicultural Commission, bà Vivian Nguyễn. Good morning. I too would like to acknowledge the traditional owners of the land on which we are gathering here and pay my respect to their elders past and present. This land was and will always be Aboriginal land. I'd like to acknowledge Mr. Nguyen Quang Duy and your executive of the Vietnamese community in Australia Victorian chapter, Mr. Đặng Văn Đạt, President of the Vietnamese Veterans Association, and all of your members and your executive members. Ms. Gabrielle Da Vinci, State Member for Richmond. Mr. Evan Mulholland, State Member for the Northern Metropolitan Region. Councillor Herschel Landers, Councillor Michael Glimnatsis, Councillor Lợi June. And I also want to acknowledge a few distinguished guests who have been long-standing supporters and campaigners to have this yellow flag be flown here at the city of Yarra. Mr. Dũng Lê, Dr. Kiều Tiến Dũng, Mrs. Huỳnh Bích Cẩm, and many Vietnamese veterans and many elderly people who took part in that long-standing campaign since in 2019. On Friday, I got the honor to attend the Vietnam Veterans Day at the Shrine of Remembrance and heard from the President, Mr. Bob Elworthy. He mentioned the significance of the uniform as a symbol that unites them on and off the battlefields. Decades later, despite this country's division about their involvement in South Vietnam and their return from South Vietnam. Symbols do matter, and for Vietnamese refugees and their descendants, the yellow flag represents not only the pain from having lost their country, but also the sacrifices the first generations made in building the strong foundations for the future generations. The younger generation see the sacrifices made, feel the sacrifices made in the yellow flag. The yellow flag is the link between generations. The cờ vàng is a symbol of freedom and sacrifice. The flying of the cờ vàng is a powerful symbol, and symbols never die. That's why the campaign to have the yellow flag in the Yarra Council, Herschel Landers, you would remember that, to have the yellow flag be recognized in Gabrielle, it was a challenging campaign. It didn't go down that easy. To be recognized by the Yarra Council was one of the most bittersweet victories amongst the campaigns of the yellow flag to be recognized here in Victoria. In the words of the former Vietnamese community in Australian Victorian chapter, executive member Albert Lee at the time, he was gutted from the first defeat, seeing the tears from many elderly and the grudging of their feet at that faithful evening. But because these young people felt the significance of the cờ vàng, they campaigned on, and their action is the reason we are here today commemorating this important symbol. From the Victorian Multicultural Commission's perspective, we encourage all activities by multicultural communities in promoting, preserving and sharing their culture to each other and with other communities. This is particularly critical for the Vietnamese community as you are considered more established, more mature community organization and one that is looked upon by newer communities. Thank you for having me join you at this important occasion, and I wish you all the best. Hôm thứ Sáu ngày 18 tháng 8 vừa qua, tôi được tham dự buổi lễ tưởng niệm ngày Long Tân tại Shrine of Remembrance, đánh dấu 50 năm quân đội Úc rút khỏi miền Nam Việt Nam. Tuy thời tiết lạnh, mưa gió và không chiêng trống như mọi năm vì sức khỏe của cựu chiến binh, nhưng buổi lễ vẫn long trọng và trang nghiêm.
tôi tâm đắc lời chia sẻ của ông Chủ tịch cựu chiến binh Bob Elworthy. Với ông, dù nước Úc bị phân chia khi họ tham chiến, phân chia khi họ trở về, nhưng tất cả những quân lính tham dự tại miền Nam Việt Nam không hề bị phân chia, vì họ có cùng một điểm chung duy nhất là quân phục và ý nghĩa của nó. Có mang trên mình hay không, tất cả những người lính đều vì quân phục và ý nghĩa của nó, nên họ không bao giờ và sẽ không bao giờ bị phân chia. Với ông, quân phục là biểu tượng của người lính, dù sống hay chết, trên chiến trường hay nơi thôn quê. Khi thấy quân phục là thấy đồng đội, thấy quân phục là thấy anh em, thấy quân phục là thấy bạn bè, và không hề có sự chia rẽ. Giống như người lính Hoàng gia Úc, cờ vàng là biểu tượng của người Việt tị nạn, của người Việt yêu chuộng tự do, hòa bình, công lý, dù sống ở bất cứ nơi nào trên thế giới. Ý nghĩa cờ vàng nói lên không chỉ là những đau thương mất nước hay ước vọng trở về của thế hệ thứ nhất, mà cờ vàng còn nói lên sự hy sinh, miệt mài để đào tạo nền tảng giúp thành công cho thế hệ mai sau. Sự hy sinh và ước mong của họ được giới trẻ nhận thấy, cảm nhận và cảm ơn mỗi khi họ nhìn thấy cờ vàng. Đó là một trong những lý do tại sao giới trẻ khởi công vận động việc cờ vàng được công nhận tại Hội đồng Yarra vào năm 2015 và gần 2 năm sau với thành công. Đây là một cuộc vận động cờ vàng cam go nhất, nhưng cũng là một thành công ngọt ngào nhất. Lần đầu thất bại tưởng như tinh thần của các bạn trẻ không còn nữa. Nhưng khi các em chứng kiến những hàng nước mắt của các bác lặn lội từ xa đến tham dự buổi họp hội đồng thành phố, với những sự cảm nhận và cảm ơn của các em vì những hy sinh của các bậc cha mẹ để lại được thể hiện qua biểu tượng cờ vàng, đã là động lực giúp các bạn tiếp tục cuộc vận động để thành công. Và hôm nay chúng ta được có dịp chứng kiến cờ vàng được tung bay tại Hội đồng thành phố Yarra. Cờ vàng là nhịp cầu kết nối các thế hệ người Việt hải ngoại. Chừng nào cờ vàng còn là biểu tượng thì còn căn cước người Việt hải ngoại. Một ngày nào đó, nếu cờ vàng không còn được thế hệ mai sau công nhận, thì căn cước tị nạn cũng sẽ tan biến. Vì vậy, nhìn từ khía cạnh đa văn hóa, một xã hội hài hòa, một cộng đồng biết đào tạo giới trẻ, phát huy và bảo tồn văn hóa đều được khích lệ và hỗ trợ. Cộng đồng người Việt đã và đang thực hiện những công việc hữu ích này. Chúc quý vị chân cứng đá mềm, đạt nhiều kết quả để cờ vàng tiếp tục được công nhận, được bay cao tại tiểu bang Victoria đa văn hóa và tại đất nước Úc Đại Lợi đa văn hóa này. Chân thành cảm ơn. Thank you, Miss Vivian Nguyen, for those heartfelt words. Con muốn xin lỗi ông Đan Dương, tại vì con giới thiệu sai rồi, thì ông Đan Dương là hội Duy Nha, không phải là hội Thương Nha. So we would like to invite our last speaker for today. So President of the Vietnamese Community of Australia Victoria Chapter, Mr. Nguyen. Sau đây là bài phát cuối cùng của chúng ta hôm nay, Chủ tịch Cộng đồng người Việt tự do Úc Châu Victoria, ông Duy Nguyễn. Thank you, V and Nathan, to do a very good job. Thank you, Việt Nguyễn. You just remind us that we are Vietnamese community in Australia. We should unite under our yellow flag. We are one. And I remember that in 1955 to 1928, you are the president of the Vietnamese community in Victoria, and you lead our campaign. So the city of Yarra recognize our yellow flag, and also lend one of the I think very active person to campaign for us, and I would like to say thank you to you, and thank you to the city of Yarra to let us to continue to fly our flag very here.
and thank you Việt Triều Song. Thank you for your speech for today, and thank you for all the people to attend today our flag rising ceremony, and thank you for the Freedom Club and the Belgium to have a very, very good song. During the war in Republic of Vietnam and the communist, the whole communist bloc, the North Vietnamese communist, they've been supported by the communist bloc, the Soviet, Chinese communists, and Eastern communists, Eastern European communists, and Australian sent the soldiers to about 60,000 servicemen and women to Vietnam to support to us, and 523 of them sacrificed their lives to protect our freedom and democracy, and about 3,000 of them been leave a part of their body in our country, so we always remember them. 50 years ago, the Australian government decided to withdraw the troops from Vietnam, and only 2 years after that, 30 April 1975, our country fall into the North Communist Vietnamese. So you see that it means that the support from Australian government and from the Australian soldier has been a lot to our people. And today, after 50 years, we still fly our flag here. It means that we still want that our country, our community in Vietnam, our country, Vietnam, will be one day will be a free country like us in Australia. Thank you. May I speak few Vietnamese words? Kính thưa quý vị quan khách, kính thưa quý vị đồng hương, thì đầu tiên đó là tôi nhớ lại là năm 2015 tới năm 2017 thì bà Phượng Vĩ là khi đó là chủ tịch cộng đồng người Việt tự do của chúng ta, thì bà Phượng Vĩ là một trong những cái người đã lãnh đạo coi như là cái chiến dịch để mà hội đồng thành phố Yarra họ công nhận cái lá cờ vàng của chúng ta. Ông Joseph Lance cũng là một cái người rất là tích cực ở trong cái cuộc vận động đó, và ở đây có rất là nhiều những quý vị đã dành rất là nhiều công sức để mà lá cờ của chúng ta ngày hôm nay sau nhiều năm vẫn được tiếp tục phất phới bay ở tại thành phố Yarra. Thì thưa quý vị là trong cái cuộc chiến đấu giữa Việt Nam Cộng Hòa và cả cái khối cộng sản, kể cả Nga Xô, Trung Cộng và các cái quốc gia Đông Âu, thì người Úc chính phủ Úc đã gửi 60.000 quân nhân cũng như là những cái người tới để phục vụ ở tại Việt Nam, thì đã có 523 người hy sinh ở trong cái cuộc chiến, và chừng 3.000 người đã không bao giờ được coi như là đã bị thương. Thì thưa quý vị là người Việt chúng ta sẽ không bao giờ mà quên ơn những cái người đã hy sinh cho cái cuộc đấu tranh để bảo vệ tự do cho miền Nam Việt Nam. Thì thưa quý vị là sau 50 năm thì chúng ta vẫn
vẫn duy trì cái lá cờ, chúng ta vẫn bảo tồn cái lá cờ và chúng ta vẫn thường xuyên có những cái buổi lễ quan trọng như ngày hôm nay để chúng ta gìn giữ cái lá cờ vàng ba sọc đỏ của cha chúng ta, và cũng mong muốn rằng là một cái ngày nào đó chiếc lá cờ vàng của chúng ta sẽ được phất phới bay ở trên quê hương của chúng ta, trên thủ đô Sài Gòn, Huế và Hà Nội. Dạ, xin kính chào quý vị. Xin cảm ơn quý vị. Thank you, Mr. Nguyen. We would like to now all thank you once again for taking the time to come on this cold, slightly overcast day, and to come and celebrate this event with us and celebrate the growth of the Vietnamese community in Australia. It was a privilege, joy, and honor, I guess, to be your MC today. Hopefully we didn't stuff it up, so it should be fine. There will be an opportunity for group photos shortly and light refreshments at the back over there. Chúng tôi xin cảm ơn quý vị quan khách, các đại diện cho cộng đồng cùng các cấp chính quyền đã đến tham dự lễ thiên kỳ hôm nay. Được làm MC cho buổi lễ thiên kỳ hôm nay là một vinh hạnh cho chúng tôi. Lễ thiên kỳ năm 2023 đến đây đã chấm dứt. Kính mời quý vị quan khách, chúng ta cùng nhau chụp hình lưu niệm. Sau đó là phần giải khát và trái cây. Xin kính chào quý vị. Also, thank you for the sound system people. They came all the way from, I don't know where he lives actually, but he came all the way here. Wow.